cảm biến độ ẩm đất Maker được sản xuất tại Malaysia bởi Sitron Technology. Mở hộp sản phẩm, bạn sẽ có một cảm biến và dây cắm gờ ru. Như những sản phẩm Maker khác, bạn có thể ghi chú hoặc viết tên ở mặt sau cảm biến. Toàn bộ linh kiện và cổng kết nối gờ ru đều nằm ở mặt trước. Với cổng kết nối gờ ru, bạn chỉ cần nối cảm biến tới bo mạch mà không cần quan tâm sơ đồ chân hoặc lo lắng việc cắm sai chân. Ngoài việc sử dụng cảm biến với vi điều khiển, bạn cũng có thể cấp nguồn cho cảm biến và kiểm tra độ ẩm qua các đèn báo, đờ dai khi đất khô, môi khi đất ẩm và quét khi đất ướt. Phần chân giò có hai mặt giúp cảm biến phát hiện độ ẩm chính xác hơn. Ngoài ra, nó cũng chống ăn mòn, thích hợp cho các dự án thực tế. Bạn có thể ghé cửa hàng sitrontech.vn để tham khảo thêm về sản phẩm. Xin chào và hẹn gặp lại!